Diễn biến chiến sự ở Ukraine, đặc biệt tại Bakhmut, thành phố chiến lược miền Đông trong ngày qua tăng nhiệt cực điểm. Tổng thống Volodymyr Zelensky cho biết tình hình ở Bakhmut đang ngày càng xấu đi và đây là trận chiến khó khăn nhất của Ukraine. Giữa lúc lực lượng Nga đang bao vây Bakhmut từ ba phía, quân đội Ukraine gấp rút điều thêm lực lượng đến chiến địa này. Trong khi đó, một cố vấn của Tổng thống Zelensky để ngỏ khả năng Ukraine sẽ rút quân khỏi Bakhmut. Ở một diễn biến đáng chú ý khác, theo AP, mặt trận Đông Bắc Ukraine có thể là điểm nóng giao tranh mới sắp tới khi lực lượng Ukraine đang củng cố quân tại đây đón đầu đợt tấn công mới từ Nga. Trong bối cảnh giao tranh không ngừng leo thang, Nga tuyên bố không từ bỏ các vùng lãnh thổ mới sáp nhập. Các tin tức nổi bật khác, Tổng thống Belarus bắt đầu chuyến thăm Trung Quốc. Tổng thống Nga Putin ký luật đình chỉ hiệp ước hạt nhân với Mỹ. Trong khi đó, Mỹ bán 400 tên lửa hành trình Tomahawk cho Nhật Bản. Lạm phát ở Pháp và Tây Ban Nha tăng vọt. Ở Anh bắt đầu công tác chuẩn bị ngai vàng cho lễ đăng quang của vua George đệ Tam. Tay vợt Rafael không tham dự Indian Wells vì chấn thương. Mỗi ngày một câu chuyện, một hình ảnh thú vị. Hãy cùng tham quan một quán cà phê kỳ lạ ở Malaysia, nơi các thực khách vừa thưởng thức đồ uống, vừa nghe tiếng kêu và chuyển động của các loài bò sát như rắn hay thằn lằn. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị trong chương trình Thế giới hôm nay ngay sau đây. Quý vị đang quay trở lại với chương trình Thế giới hôm nay ngày 1 tháng 3. Như thường lệ, chương trình sẽ mở đầu với những tin tức đáng chú ý về tình hình chiến sự Đông Âu. Thưa quý vị, diễn biến tại Bakhmut ở miền đông Ukraine ngày một nảy lửa. Trong bài phát biểu qua video hàng đêm hôm 28 tháng 2, Tổng thống Volodymyr Zelensky cho biết bảo vệ thành phố này là một trận chiến khó khăn nhất từ trước đến nay của Ukraine. Theo nhà lãnh đạo, lực lượng Nga đang chịu thiệt hại nặng nề ở mặt trận quanh Bakhmut. Họ không tính toán đến điều đó mà liên tục tấn công các vị trí của chúng tôi. Cường độ giao tranh đang ngày càng gia tăng. Cùng ngày, đại tá Oleksandr Syrskyi, lực lượng tư lệnh bộ binh Ukraine cho biết tình hình xung quanh Bakhmut cực kỳ căng thẳng. Ông nói, dù gặp tổn thất nghiêm trọng, nhưng đối phương vẫn tiếp tục triển khai các đơn vị tác chiến Wagner được huấn luyện tốt nhất trong nỗ lực chọc thủng tuyến phòng thủ của chúng tôi và bao vây thành phố. Cho đến nay, Ukraine không công bố tổn thất ở Bakhmut, nhưng Tổng thống Zelensky từng thừa nhận trận chiến này là địa ngục. Một phóng viên nổi tiếng của Ukraine cũng mô tả tình hình Donbass nói chung là một cỗ máy xay thịt vô nghĩa. Trong khi đó, mới đây, quân đội Ukraine đã điều thêm lực lượng tới Bakhmut trong bối cảnh thành phố có tầm chiến lược quan trọng tại tỉnh Donetsk này gần như bị Nga bao vây hoàn toàn. Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Ukraine Hanna Maya đã đưa ra thông báo tăng cường quân cho Bakhmut trên sóng truyền hình hôm 28 tháng 2. Theo nữ quan chức, việc củng cố lực lượng ở thành phố này được quyết định bởi quân đội, những người không bị các động cơ chính trị dẫn dắt. Bakhmut là thành trì, trung tâm hậu cần quan trọng của Ukraine ở Donetsk. Trong khi đó, nếu có quyền kiểm soát nơi này, quân đội Nga sẽ dễ dàng tiến công các thành phố quan trọng khác ở Donetsk. Sau nhiều tháng giao tranh, lực lượng Nga với sự trợ giúp đắc lực của lực lượng nhóm lính đánh thuê Wagner đã giành được các khu định cư quanh Bakhmut, áp sát thành phố chiến lược này từ 3 hướng, phía Bắc, phía Nam và phía Đông. Đài RT của Nga nhận định tình hình hiện nay đang nghiêng về phía Nga với ưu thế pháo binh. CNN dẫn lời ông Yan Gajin, cố vấn người đứng đầu Cộng hòa Nhân dân Donetsk tự xưng cho biết việc Moscow kiểm soát được Bakhmut chỉ còn là vấn đề thời gian. Theo Washington Post, từ tháng 1, Nhà Trắng đã hối thúc Ukraine từ bỏ Bakhmut và tập trung vào những nơi khác. Sau khi Nga và Ukraine giao tranh gay gắt nhiều tháng trời ở chiến địa Bakhmut, vừa qua cố vấn của Tổng thống Zelensky, ông Alexander Rodniansky bất ngờ lên tiếng cho rằng trong trường hợp cần thiết, Ukraine có thể rút quân khỏi Bakhmut. Ông Rodniansky nói với CNN rằng Nga đang nỗ lực bao vây Bakhmut bằng cách sử dụng lực lượng lính đánh thuê Wagner đông đảo và các binh sĩ chính quy có kinh nghiệm chiến đấu. Quân đội của chúng tôi đã chiến đấu bằng mọi chiến thuật, đến nay chúng tôi vẫn giữ vững được thành phố, nhưng nếu cần thiết chúng tôi sẽ rút quân vì chúng tôi không thể hy sinh các binh lính của mình cho những trận chiến tàn bạo. Ông Rodniansky nói thêm. Khi được hỏi bao giờ là thời điểm thích hợp để rút lui, ông Rodniansky cho biết điều đó còn tùy thuộc vào quyết định cuối cùng của quân đội. Phía Tây Bakhmut đã được củng cố, nếu Ukraine có rút quân, lực lượng Nga cũng không thể nào chiếm được thành phố một cách nhanh chóng. Vị cố vấn nói rằng khi không phạm phải sai lầm nào, chúng tôi hoàn toàn có thể phản công trở lại ở Bakhmut. Trong video đăng tải tối ngày 28 tháng 2, Tổng thống Zelensky cho biết tình hình ở miền đông Ukraine vẫn vô cùng khó khăn.
Thưa quý vị, nhóm lính đánh thuê Wagner hiện là lực lượng đóng vai trò chủ chốt trong các cuộc tấn công của Nga ở Bakhmut, gây ra không ít khó khăn cho quân đội Ukraine. Mới đây, Trung tướng Rugastrim của Mỹ đã phác thảo ra cách giúp Kiev có thể thành công ngăn chặn các cuộc tấn công của các chiến binh Wagner. Trong phiên điều trần của Ủy ban Dịch vụ Vũ trang Hạ viện Hoa Kỳ, ông Sim đã mô tả các trận chiến của nhóm Wagner ở thành phố Bakhmut giống như thời kỳ Thế chiến thứ nhất. Theo ông Sim, các khóa huấn luyện binh sĩ Ukraine và gói viện trợ vũ khí phải được tăng thêm để Kiev có đủ khả năng phòng thủ. Ông Sim cho rằng Nga đang làm mọi cách để có thể chiếm được thành phố Bakhmut mà họ cho rằng nơi này có vị trí chiến lược quan trọng. Ông nói, quân đội chính quy Nga với sự trợ giúp của nhóm lính đánh thuê Wagner đã giao chiến vô cùng tàn bạo với các lực lượng Ukraine. Họ đã pháo kích liên tục và thực hiện làn sóng tấn công với những binh sĩ là tù nhân ở Nga. Để Ukraine giành chiến thắng ở Bakhmut, ông Sim cho rằng Mỹ nên cung cấp thêm đạn dược và các thiết bị chiến đấu cần thiết cho quân đội Kiev. Bên cạnh đó, Mỹ nên đào tạo lực lượng Ukraine để trở thành quân đội có khả năng chiến đấu kết hợp với hỏa lực. Ông Sim cho biết, kể từ đầu năm nay, Mỹ đã huấn luyện cho khoảng 1.000 binh sĩ Ukraine. Những người lính được đào tạo bài bản này vẫn cần sự hỗ trợ của các phương tiện, xe tăng và lựu pháo. Ông Sim tự tin rằng, với hệ thống phòng không Patriot mà các đồng minh cung cấp cho Ukraine, họ sẽ duy trì được hàng phòng thủ kiên cố ở miền Đông. Trong khi đó, tại mặt trận Đông Bắc Ukraine, các binh sĩ Kiev đang tập trận gần một chiến tuyến. Các quan chức quân sự Ukraine cho biết Nga đã bắt đầu chuyển tấn công về những khu vực này. Mặt trận Đông Bắc có thể trở thành điểm nóng tiếp theo vào mùa xuân. Một chiếc xe tăng chở các binh sĩ Ukraine tới một tấm biển kim loại. Sau đó họ đã nhảy xuống và cầm súng bắn vào mục tiêu. Đây chỉ là một buổi tập trận, nhưng cách đó chỉ 7 km, lực lượng Nga đang nã pháo tấn công vào vị trí của quân đội Ukraine. Đại tá Petro Skiba, chỉ huy lữ đoàn xe tăng 3, nói với AP News rằng sự đồng bộ hóa sẽ là mấu chốt quan trọng trong các cuộc tấn công của Nga nhằm vào hàng phòng thủ của Ukraine. Những trận pháo kích kinh hoàng đã diễn ra thường xuyên trong vài tuần gần đây tại thị trấn Kupiansk của tỉnh Donetsk và các vùng chiến lược của tỉnh Kharkiv nằm bên bờ sông Oryol. Mục tiêu của các đợt tấn công của Nga là nhằm kiểm soát các khu vực công nghiệp chính của vùng Donbass. Theo đại tá Skriba, kết quả giao tranh ở thị trấn Kupiansk sẽ quyết định tương lai cuộc chiến cho cả Nga và Ukraine. Nếu Nga thắng, họ sẽ dồn ép lực lượng Ukraine về phía tây bờ sông và tiến tới chiếm hoàn toàn hai tỉnh Donetsk và Luhansk. Ngược lại, nếu Ukraine giữ vững tuyến phòng thủ, họ có thể tận dụng sự suy yếu của quân đội Nga và thực hiện tổng phản công. IP News cho biết đã có những cuộc trao đổi với các tướng lĩnh, chỉ huy và binh sĩ Ukraine ở Kupiansk. Được biết, tình hình giao tranh vô cùng ác liệt. Tướng Dmytro Krasnikov của lực lượng tổng hợp ở vùng Kharkiv cho biết Moscow vẫn dồn dập tấn công, trong khi đó lực lượng Kiev vẫn nỗ lực giữ được các vị trí chiến lược. Binh sĩ tên Vitaly nói với AP News rằng dọc các chiến tuyến ở khu vực Đông Bắc, quân đội hai bên đều khó có được chiến thắng nhanh chóng. Vitaly nói, đây là chiến tranh, có kẻ rút lui, có kẻ tiến lên, mỗi ngày vị trí của chúng tôi đều thay đổi. Hiện lực lượng Ukraine đang tăng cường khả năng chiến đấu bằng cách kết hợp bộ binh và xe tăng để ngăn chặn có thể kiểm soát các khu định cư thuộc tỉnh Luhansk gần biên giới với tỉnh Kharkiv. Giữa lúc các cuộc giao tranh vẫn diễn ra ác liệt, hôm 28 tháng 2, người phát ngôn Điện Kremlin, ông Dmitry Peskov cho biết xung đột ở Ukraine có thể giải quyết trên bàn đàm phán, song cũng nhấn mạnh Moscow sẽ không từ bỏ các vùng lãnh thổ sáp nhập và cả những mục tiêu trong chiến dịch quân sự đặc biệt. Ông Peskov nhấn mạnh, có một số thực tế đã trở thành vấn đề nội bộ của Nga. Tôi đang muốn nhắc đến các vùng lãnh thổ mới, điều chúng tôi sẽ không bao giờ thỏa hiệp. Hơn nữa, có những mục tiêu mà chúng tôi nhất định đạt được trong chiến dịch quân sự đặc biệt. Khi nói về khả năng đàm phán giữa Moscow và Kiev, nhà ngoại giao cho biết chuyện đó hoàn toàn có thể trong điều kiện thuận lợi và nếu phía Ukraine có thái độ phù hợp. Ông Peskov đồng thời cho rằng hiện không có dấu hiệu nào cho thấy Ukraine sẵn sàng đàm phán. Thời gian qua, giới chức Nga đã nhiều lần tuyên bố nước này sẵn sàng nối lại tiến trình hòa đàm với Ukraine, nhưng Kiev phải đáp ứng một số điều kiện, bao gồm thừa nhận thực tế mới về lãnh thổ. Tháng 9 năm ngoái, Moscow đã tuyên bố sáp nhập 4 vùng lãnh thổ của Ukraine là Luhansk, Donetsk, Zaporizhia và Kherson sau một cuộc trưng cầu dân Ý. Tuy nhiên, phía Ukraine gần đây không ngừng nói rằng họ sẽ giành lại toàn bộ khu vực đã mất, bao gồm bán đảo Crimea, vùng lãnh thổ Nga tuyên bố sáp nhập hồi 2014. Liên quan đến nghi vấn Bắc Kinh đang xem xét cung cấp vũ khí sát thương cho Nga, một quan chức cấp cao của Ukraine vừa cho biết ông không nhìn thấy khả năng Trung Quốc có thể can dự vào xung đột ở Đông Âu.
Nhà ngoại giao hàng đầu Trung Quốc, ông Vương Nghị, đã lên tiếng phủ nhận mọi cáo buộc mà Mỹ đưa ra tại Hội nghị An ninh Munich ở Đức. Trong cuộc họp với Câu lạc bộ báo chí quốc gia ở Mỹ, Thư ký Hội đồng Quốc phòng và An ninh Quốc gia Ukraine, Oleksiy Danilov phát biểu, tôi có thể nói rằng Trung Quốc không đủ can đảm để gửi vũ khí cho Nga. Động thái này thực sự rất rủi ro, vì vậy chúng tôi không có lý do gì để Trung Quốc hỗ trợ cho Nga. Ông Danilov nói thêm, trước khi đưa quân vào Ukraine, ông Putin đã gặp ông Tập Cận Bình để yêu cầu giúp đỡ cho hoạt động quân sự và hứa sẽ chấm dứt trong thời gian ngắn. Chúng tôi cho rằng nếu Trung Quốc đồng ý thì họ đã hành xử khác trong một năm qua. Hiện Bắc Kinh vẫn đang quan sát cuộc chiến. Ngày 24 tháng 2, Trung Quốc đã đề xuất kế hoạch hòa bình 12 điểm để giải quyết xung đột Nga-Ukraine. Trung Quốc đã kêu gọi tôn trọng chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ cho cả hai bên. Moscow và Kiev nên ngồi vào bàn đàm phán để xung đột không leo thang hơn nữa. Bắc Kinh cũng yêu cầu các quốc gia chấm dứt tâm lý chiến tranh lạnh và không sử dụng đến vũ khí hạt nhân. Thưa quý vị, hôm 28 tháng 2, Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko đã bắt đầu chuyến thăm cấp nhà nước tới Trung Quốc trong 3 ngày, theo lời mời của Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình. Phát biểu với hãng thông tấn Tân Hoa Xã trước chuyến thăm, ông Lukashenko nói, hiện nay không có bất kỳ bên nào có thể kìm hãm được sự phát triển của Trung Quốc, không có một vấn đề nào trên thế giới có thể được giải quyết nếu không có sự tham gia của Trung Quốc. Theo kế hoạch, trong 3 ngày, từ 28 tháng 2 đến mùng 2 tháng 3, nhà lãnh đạo Belarus sẽ có các cuộc thảo luận với giới chức Trung Quốc tại Bắc Kinh. Chuyến thăm diễn ra trong bối cảnh xung đột Nga-Ukraine không ngừng leo thang. Cùng với đó là sự gia tăng do lo ngại của phương Tây về khả năng Trung Quốc cung cấp vũ khí sát thương cho Nga và cả đề xuất hòa bình gồm 12 điểm mà nước này đưa ra cho cuộc chiến Đông Âu gần đây. Trong một cuộc phỏng vấn với ABC News, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã bác bỏ kế hoạch trên của Trung Quốc vì cho rằng đề xuất này có lợi cho Nga. Belarus là đồng minh thân cận của Nga, từng cho Nga mượn lãnh thổ để tiến quân vào Ukraine trong giai đoạn đầu xung đột. Trong tháng 9 năm ngoái, Minsk và Bắc Kinh đã đồng ý nâng cấp quan hệ hai nước lên đối tác chiến lược toàn diện trong khuôn khổ Hội nghị thượng đỉnh các tổ chức hợp tác Thượng Hải SCO tại Uzbekistan. Sự kiện cũng có sự tham gia của Tổng thống Nga Vladimir Putin. Cùng ngày, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã ký ban hành luật đình chỉ sự tham gia của nước này trong Hiệp ước cắt giảm vũ khí chiến lược mới New START với Mỹ sau khi tài liệu được Quốc hội thông qua. Theo văn bản được công bố trên Cổng Thông tin Pháp lý hôm 28 tháng 2, Hiệp ước New START giữa Nga và Mỹ bị đình chỉ ngay lập tức và việc Moscow quay lại hiệp ước này chỉ có thể do người đứng đầu nhà nước quyết định. Tổng thống Putin đã tuyên bố Nga ngừng tham gia vào hiệp ước hạt nhân với Mỹ trong thông điệp gửi tới Quốc hội Liên bang vào tuần trước. Sau đó, luật được đệ trình lên Quốc hội và Hội đồng Liên bang Nga thông qua. Hiệp ước cắt giảm vũ khí chiến lược được Nga và Mỹ ký kết vào ngày 8 tháng 4 năm 2010 tại thủ đô Praha của Cộng hòa Séc, được gọi tắt là START, quy định mỗi nước không được phép triển khai quá 1.550 đầu đạn hạt nhân, đồng thời bị giới hạn về số lượng tên lửa phóng từ mặt đất, tàu ngầm, máy bay chiến đấu. Hiệp ước có thời hạn 10 năm, đến tháng 2 năm 2021, bao gồm điều khoản gia hạn không quá 5 năm. Đầu tháng 2 năm 2021, Mỹ và Nga đồng ý gia nhập hiệp ước đến năm 2026. Đây hiện là hiệp ước về kiểm soát vũ khí hạt nhân duy nhất còn lại giữa hai cường quốc sở hữu nhiều đầu đạn hạt nhân nhất thế giới. Trong khi đó, theo Popular Mechanics, Nhật Bản thông báo đã mua tên lửa hành trình tấn công Tomahawk của Mỹ với mục tiêu tăng cường khả năng phản công của lực lượng quốc phòng. Động thái này của Tokyo diễn ra trong bối cảnh Trung Quốc ngày càng gia tăng hoạt động quân sự ở khu vực Đông Á và Triều Tiên tăng cường thử nghiệm tên lửa đạn đạo. Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida đã thông báo thương vụ mua 400 tên lửa Tomahawk. Các lô vũ khí sẽ được giao vào giai đoạn 2026-2027. Thương vụ này Tokyo thực hiện cùng với chương trình bán quân sự cho nước ngoài FMS của Bộ Quốc phòng Hoa Kỳ trị giá 1,5 tỷ đô la Mỹ. Đợt mua tên lửa Tomahawk cũng nằm trong gói mua vũ khí trị giá 37 tỷ đô la Mỹ mà Nhật Bản dành ra cho đến năm 2026 nhằm tăng số lượng vũ khí tấn công tầm xa. Lần này Tokyo mua dòng TIP 12 là tên lửa chống hạm có tầm bắn lên đến hơn 1.400 km. Tomahawk TIP 12 sở hữu được cánh rộng hơn, bay cao đến mức tối đa và có thể tránh được hệ thống radar hay phòng không. Năm 2013, Nhật Bản đã nối lại các cuộc đàm phán mua tên lửa Tomahawk vì lo ngại sức ảnh hưởng của Trung Quốc trong khu vực cũng như sự căng thẳng ở eo biển Đài Loan. Ngày 28 tháng 2, chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden cho biết sẽ yêu cầu các công ty nhận được gói hỗ trợ 52 tỷ đô la Mỹ cho hoạt động sản xuất chất bán dẫn và chương trình nghiên cứu chia sẻ lợi nhuận. Chính quyền Biden cũng yêu cầu các công ty này trình bày kế hoạch tạo ra các dịch vụ chăm sóc trẻ em với giá cả phải chăng.
Bộ Thương mại Mỹ đã công bố kế hoạch nhận đơn tham gia vào chương trình nghiên cứu sản xuất chất bán dẫn. Bộ dự kiến sẽ nhận đơn vào cuối tháng 6. Đạo luật chất bán dẫn đóng vai trò quan trọng trong nỗ lực của Washington nhằm đưa ra hoạt động sản xuất chip quay trở lại nước Mỹ. Hiện Mỹ đang cố gắng duy trì ưu thế trước Trung Quốc trong ngành sản xuất chip toàn cầu. Bộ cho biết những người tham gia chương trình hỗ trợ nhận được 150 triệu đô la Mỹ sẽ phải chia sẻ với chính phủ Mỹ lợi nhuận thặng dư. Giáo sư Sarah Kreb của Đại học Cornell nói rằng, không có bữa trưa nào là miễn phí cả. Tôi nghĩ chính phủ đang muốn những công ty nào nhận được hỗ trợ hàng triệu đô la phải làm rõ kế hoạch sử dụng chúng như thế nào. Bộ trưởng Thương mại Gina Raimondo nói rằng các công ty tham gia vào chương trình nghiên cứu sản xuất chip phải đưa ra kế hoạch về việc làm cách nào thực hiện các dịch vụ chăm sóc trẻ em với giá thấp. Hiệp hội chất bán dẫn Hoa Kỳ cho hay họ sẽ quan sát kỹ lưỡng cách các công ty sử dụng gói hỗ trợ để đảm bảo đạo luật chất bán dẫn được tuân thủ. Mới đây, Bộ trưởng Ngân khố Australia Jim Chalmers cho biết chính phủ nước này chưa nhận được bất kỳ lời khuyên từ các cơ quan an ninh về việc cấm ứng dụng TikTok của Trung Quốc. Vừa qua, thì đối tác thân thiết với Australia là Canada, Liên minh châu Âu và Mỹ đã chính thức loại bỏ TikTok ra khỏi các thiết bị nào liên quan đến cơ quan chính phủ. Đầu tuần này, Canada đã theo bước Mỹ và châu Âu cấm TikTok xuất hiện trong bất kỳ thiết bị nào của các nhân viên làm việc cho chính phủ nhằm ngăn chặn ứng dụng này thu thập dữ liệu cá nhân. Trong khi đó, Nhà Trắng tuyên bố cho cơ quan chính phủ 30 ngày để xóa TikTok. Trước tình hình này, đài ABC đã hỏi ông Chalmers rằng liệu Australia có thực hiện tương tự hay không. Ông nói, chúng tôi sẽ tham khảo ý kiến của cơ quan an ninh quốc gia về vấn đề này, nhưng hiện tại chưa có lời khuyên nào cả. Các quốc gia cấm TikTok vì lo ngại công ty sở hữu ứng dụng này, BitDance, sẽ thu thập dữ liệu người dùng và có thể cung cấp cho chính quyền Bắc Kinh. Ủy ban châu Âu tuần trước cũng đã cấm các nhân viên làm việc cho cơ quan EU sử dụng TikTok, còn Ấn Độ đã cấm TikTok từ năm 2020. Cũng trong ngày 28 tháng 2, Tòa án Nga đã ra phán quyết phạt Kiwi Media Foundation 2 triệu rúp, tương đương với 27.000 đô la Mỹ, sau khi tổ chức này không xóa những thông tin sai lệch về quân đội Nga trên Wikipedia. Đây không phải là lần đầu tiên Wikimedia, tổ chức sở hữu bách khoa toàn thư mở trực tuyến Wikipedia, bị cơ quan Nga phạt vì xung đột Ukraine. Hồi năm ngoái, tổ chức này từng nhận án phạt tiền do không xóa 2 bài viết liên quan đến cuộc chiến, trong đó gồm một bài có tiêu đề đánh giá xung đột Ukraine của Nga. Hiện chưa rõ Wikimedia có kháng cáo phán quyết mà tòa án mới đưa ra hay không. Sau khi mở chiến dịch quân sự đặc biệt Ukraine, Nga đã mở rộng các hạn chế về việc đăng tải thông tin liên quan đến vấn đề này. Cụ thể, các cơ quan thi hành luật pháp Nga đã phạt tiền hoặc chặn các trang web lan truyền thông tin trái với các báo cáo do Điện Kremlin đưa ra. Thưa quý vị, giá lương thực và năng lượng tăng tiếp tục tác động mạnh vào nền kinh tế Pháp và Tây Ban Nha, nền kinh tế lớn thứ hai và thứ tư của khu vực đồng euro. Cụ thể, giá tiêu dùng ở hai quốc gia này một lần nữa tăng vọt trong tháng 2. Theo dữ liệu sơ bộ từ thống kê INSEE, chỉ số tiêu dùng ở Pháp trong tháng vừa qua tăng 6,2%, cao hơn 0,2% so với tháng trước. Báo cáo cũng cho thấy lạm phát giá thực phẩm tăng từ 13,3% lên 14,5%, giá dịch vụ tăng từ 2,6% lên 2,9% và giá hàng hóa sản xuất tăng từ 4,5% lên 4,6%. Cũng theo INSEE, giá năng lượng ở Pháp trong tháng 2 đã tăng 14% so với cùng kỳ năm ngoái. Còn ở Tây Ban Nha, quốc gia thành công trong việc kiềm chế tốc độ tăng giá trong nửa cuối năm 2022. Hiện lạm phát đã tăng trong 2 tháng liên tiếp. Theo báo cáo của Viện Thống kê Quốc gia Tây Ban Nha, INE, lạm phát cơ bản và giá tiêu dùng trong tháng 2 ở nước này tăng lần lượt là 6,1% và 7,7%, cao hơn mức 5,9% và 7,5% vào tháng trước đó. Các nhà kinh tế dự báo lạm phát ở Pháp và Tây Ban Nha sẽ tiếp tục tăng trong những tháng tới. Điều này sẽ khiến Ngân hàng Trung ương châu Âu, ECB, buộc phải tăng lãi suất hơn nữa. Trước đó, ECB cho biết họ dự kiến tăng lãi suất cơ bản lên 3% vào tháng 3 này, một nỗ lực nhằm kìm hãm tình trạng lạm phát tăng vọt ở 20 quốc gia thuộc khu vực đồng tiền chung châu Âu. Cũng ở Tây Ban Nha, Cơ quan Khí tượng Quốc gia AEMET hôm 28 tháng 2 đã ban hành cảnh báo thời tiết trên toàn quốc, ngoại trừ vùng Extremadura ở phía Tây và quần đảo Canary. Động thái được đưa ra sau khi bão mùa đông Yuri quét qua nước này mang theo tuyết, mưa và nền nhiệt thấp. Theo AEMET, các khu vực của xứ Basque đang bị bao phủ bởi tuyết, nhiệt độ có thể giảm xuống âm 6 độ C. Cơ quan khí tượng đồng thời dự báo thành phố Guadalajara, cách thủ đô Madrid 68 km về phía đông bắc, sẽ chứng kiến mức nhiệt âm 15 độ C.
ghi nhận tại đảo Mallorca thuộc quần đảo Baleares nằm trên Địa Trung Hải. Tuyết và mưa lớn đã gây ra tình trạng mất điện, gián đoạn giao thông trên diện rộng. Thủ phủ Palma de Mallorca của hòn đảo ghi nhận 2 hố sụt lớn, song không có báo cáo về thương vong. Ở đảo Mallorca lân cận, biển động mạnh khiến các dịch vụ sử dụng phà phải tạm ngưng. Chuyển qua các tin tức xã hội, văn hóa, thể thao nổi bật trên thế giới. Thưa quý vị, chiếc ngai vàng lịch sử có tuổi đời hơn 700 năm mà vua Henry thứ 8 và các vị vua nước Anh đã từng ngồi lên đang được tân trang để chuẩn bị cho lễ đăng quang của vua Charles, theo thông báo từ tu viện Westminster. Sẽ làm lễ đăng quang vào ngày 6 tháng 5 tới đây, theo nghi thức tôn giáo truyền thống được cử hành long trọng tại tu viện Westminster. Đây cũng là nơi diễn ra lễ đăng quang của các vị vua và nữ hoàng Anh trong suốt 1.000 năm qua. Tâm điểm của buổi lễ, ngoài chiếc vương miện được đặt lên đầu quốc vương, còn có ngai vàng được làm bằng gỗ sồi, dát vàng, trang trí lên đó bảo thạch và kính màu. Việc chuẩn bị ngai vàng sẽ tập trung vào khâu làm sạch bề mặt bằng bọt biển và tăm bông, cẩn thận loại sạch bụi bẩn, đồng thời làm sáng lớp mạ vàng trên thân và chân ghế có từ thời Trung Cổ. Xuất hiện lần đầu tiên vào năm 1308, trải qua nhiều thế kỷ, chiếc ghế đã bị hao mòn đáng kể. Một vụ đánh bom năm 1914 đã làm hư một góc nhỏ. Phần chân ghế có hình những con sư tử đã được thay mới từ thế kỷ 18. Chiếc ngai vàng được xem là món đồ nội thất lâu đời nhất còn được sử dụng cho đến ngày nay với đúng mục đích ban đầu. Chiếc ngai vàng được làm theo lệnh vua Edward đệ nhất, gắn trên đó hòn đá Scone, hòn đá định mệnh và dùng cho lễ đăng quang của các vị vua xứ Scotland trong nhiều thế kỷ. Theo đó, vua Charles sẽ tiếp nối các bậc tiền bối danh tiếng của ông như vua Henry thứ 8, nữ hoàng Victoria và thân mẫu ông, nữ hoàng Elizabeth đệ nhị khi ngồi lên chiếc ngai vàng này lúc được trao vương miện. Hôm 28 tháng 2, Thái tử William và vợ là công nương Catherine đã có chuyến viếng thăm trung tâm thể dục và giải trí Aberravon ở Port Talbot ở xứ Wales và khiến nhiều người thích thú khi cùng nhau so tài trên những chiếc xe đạp tập. Thân vương xứ Wales, Thái tử William cùng vợ Catherine đã tham gia một lớp tập thể dục trong nhà và có dịp tranh tài trên chiếc xe đạp tập. Giám đốc trung tâm Crepper tuyên bố công nương Catherine là người chiến thắng, mặc dù thực tế công nương đang đi giày cao gót. Khi công nương xuất hiện với đôi giày cao gót, chúng tôi nghĩ kế hoạch ban đầu như vậy đã thất bại, nhưng Catherine đã đập tan nó hoàn toàn. Cô ấy đã làm rất tốt. Tôi nghĩ nó thậm chí sẽ trở thành một kiểu tập luyện mới chúng ta sẽ thấy trong tương lai. Vợ chồng Thái tử William đã tham gia các cơ sở vật chất của trung tâm và chào đón những người trẻ đến tập luyện trong buổi sáng. Trước khi rời đi, họ còn dành thời gian trò chuyện cùng người dân phía bên ngoài. Các thành viên hoàng gia cũng đã gặp gỡ nhân viên và những người đang sinh hoạt tại một trung tâm cai nghiện ma túy và rượu vào thứ Ba trong lịch trình chuyến thăm xứ Wales tuần này. Đến với các tin tức thể thao, vừa qua tay vợt từng 3 lần vô địch Indian Wells Rafael Nadal đã xin rút lui khỏi sự kiện Master 1000 diễn ra vào tuần tới vì chấn thương, thông báo được ban tổ chức đưa ra hôm 28 tháng 2. Rafael Nadal, tay vợt 36 tuổi người Tây Ban Nha, đã vào đến chung kết Indian Wells năm ngoái. Anh đã không thi đấu giải nào kể từ kỳ Grand Slam Úc mở rộng hồi đầu năm. Nadal bị loại ở vòng 2 sau khi gặp vấn đề về hông trầm trọng. Tommy Haas, giám đốc giải Indian Wells cho biết, chúng tôi mong Rafa hồi phục tốt và sớm quay trở lại với mùa giải. Hy vọng có thể gặp lại anh ở BNP Paribas Open sang năm. Nadal từng vô địch Indian Wells các năm 2007, 2009 và 2013. Tại Úc mở rộng hồi tháng Giêng, Nadal đã bị vặn hông trái khi thực hiện pha đánh tay trong ván 2 trận đấu ở Rope Laver, gặp tay vợt Mỹ Marcus McDonough trong khi đang dẫn với điểm số 6-4, 5-3. Chủ nhân 22 Grand Slam được kiểm tra y tế. Anh trở lại, di chuyển khó khăn và phải xin bỏ cuộc. Ở Ai Cập, nhà thờ Hồi giáo lịch sử Al-Hakim bin Allah được đặt theo tên của các vị vua triều đại Fatimid cách đây hơn 1.000 năm, nằm ở khu Cairo cũ, đã mở cửa đón tín đồ và khách hành hương trở lại sau khi kết thúc quá trình cải tạo. Dự án cải tạo nhà thờ Hồi giáo bắt đầu vào năm 2017 với ngân sách khoảng 85 triệu bảng Ai Cập, tương đương với 2,8 triệu đô la Mỹ. Việc cải tạo được thực hiện bởi cơ quan cổ vật Ai Cập và giáo phái Borasia nhằm phục hồi các kết cấu kiến trúc, bảo vệ các bức tường nhà thờ và tránh những tác động từ hơi ẩm và muối.
Việc mở cửa trở lại nhà thờ Hồi giáo Al-Hakim là một bổ sung tuyệt vời cho di tích lịch sử thành phố Cairo. Chúng tôi đã tốn rất nhiều công sức nghiên cứu và phục hồi chính xác kiến trúc nguyên thủy để nhà thờ có hình dạng như chúng ta đang được nhìn thấy. Nhà thờ Hồi giáo Al-Hakim là nhà thờ lớn thứ hai ở Cairo. Nhà thờ có từ năm Hijri 380, năm 1990 sau công nguyên, dưới thời vua Al-Aziz Billah, triều đại Fatimid, và con trai ông là vua Al-Hakim, tiếp tục xây dựng nó đến năm 1003. Cuối cùng thì hãy đến một quán cà phê ở ngoại ô thủ đô Kuala Lumpur, Malaysia, nơi thực khách khi đang thưởng thức đồ uống và bánh ngọt cũng có thể nghe những tiếng xì xẹt và chuyển động khe khẽ của lá khô khi rắn, kỳ nhông, thằn lằn, nhện hay là nhiều loại bò sát khác đang di chuyển xung quanh họ. Và những hình ảnh về quán cà phê mới lạ và độc đáo này sẽ thay cho lời kết của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào và hẹn gặp lại. Quán cà phê France với nhiều loài động vật hoang dã, chủ yếu là các loài bò sát và côn trùng, đã mở cửa đón khách từ tháng 12 năm ngoái. Chủ quán Yap Min Yang là chàng trai năm nay mới 20 tuổi, đã dành nhiều năm thu thập những loài động vật đặc biệt này. Mọi người thường quen với chó mèo, nhưng thực tế Malaysia có một danh sách các loài bò sát, những loài bản địa rất đặc sắc, cần được quan tâm và bảo vệ. Tại đây, khách hàng có thể thưởng thức những tách cà phê ngon lành trong khi nhìn ngắm hoặc tương tác với những loài bò sát, có được những trải nghiệm khác biệt so với các quán cà phê chó mèo hay chim đang thịnh hành ở châu Á. Thực tế, nhiều khách hàng đã có những trải nghiệm lý thú khi được chơi cùng những con vật mà đa số chúng ta đồng ý rằng nó đáng sợ hơn là đáng yêu. Thông thường khi đến một cửa hàng bán vật nuôi, bạn chỉ được nhìn chứ không được phép chạm vào con vật nếu không có ý định mua. Thông qua những bức ảnh trên Instagram, tôi thấy mọi người đến đây là tương tác với những con vật, vì vậy chúng tôi tìm đến để thử trải nghiệm. Malaysia là quốc gia đa dạng sinh học, với nhiều loại bò sát từ rắn, thằn lằn, cá sấu cho đến những loài nhện, côn trùng ở các khu rừng rậm nhiệt đới. Loài bò sát đóng vai trò quan trọng trong hệ sinh thái khi duy trì sự cân bằng chuỗi thức ăn.